always on my mind, all day, just all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, widest sky. The beauty of our love paints rainbows everywhere we go. Need you all my life, you're my hope, you're my pride. In your arms I find my heaven, in your eyes my sea and sky. May love be our love on my mind, all day, just all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, widest sky. Just a smile and the rain is gone. Can hardly believe it, yeah. There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe it. I breathe, I feel
like a once in a lifetime. You changed my world. Getting smaller.
wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my life, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer, and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love. Stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, my heart, I mean every word.
walls. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle, she looks so beautiful. Chiều nay mưa còn rơi,
chiều nay bếp hồng đang còn say, chiều nay vui sống trong tình yêu nhớ phút vui khôn nguôi. Nào anh xa ngàn người, kia bao mái nhà đang chờ ai, kia bao bếp hồng đang còn cười, thương nhớ lên đầy vơi. Kìa bao mái nhà đang chờ ai, kìa bao bếp hồng đang còn tươi, thương nhớ lên đầy vơi. Thank you.
không ai ghi sẵn trong tâm chân thành niềm tin. Hương trầm khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi.
Đó là con này. Lặng thế nghe con tim với yêu thương nồng say như chơi vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau với bao nhiêu buồn lo tan đi mất. Những phút giây buồn đau sẽ qua nhau, nghẹn ngào không nói nên. Con khó ta sẽ không cách xa bao giờ.
lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nó hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng có lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi ngày có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Con bằng là sau cảm ơn ông bà người dân nhà nhớ và các cô cậu chú bác đã chúc mừng cho các bạn con qua đó thì dạ, short dick man.
Rồi cảm ơn về đây gì nhất tập hai trái đến bên nhậu đi. Anh em cho đoàn ngũ tay. Hạ hoa thấp xuống cô giáo ơi, hoa thấp xuống em cũng là. Thì đứng đi quân, đi quân. Chúng ta đến đây làm lễ gia tiên cho phép mời hai vị đại diện hai ba của cô giáo và chú rể hai ba cùng lên đài. Dạ chúng ta cúp tơ hồng thôi. Dạ, xin mời chú xuống. Cảm ơn ăn canh phúc phúc để cho hai con sống nhau trong nhà hạnh phúc mọi người. Dạ, cái lễ giờ tiên thì cho hai anh cũng đã xong, con phép cũng mời mọi người chúng ta ngồi.
cảm ơn một vị đại diện của dân tộc Hành Nhà Tai, chúng ta có những lời đáp từ và cũng như chính thức nhận dâu ạ. Nhận nhận luôn con dao luôn chứ. Thôi tất cả các thủ tục cũng đã xong thì xin phép mọi người vỗ tay.
Vâng, rất vinh dự cho gia đình của chúng tôi trưa ngày hôm nay được đón tiếp quan viên hàng họ và con nội ngoại của mình cùng toàn thể quý vị khách quý đã về với nhà hàng tiệc cưới Đường Tàu cùng tham dự và chúc mừng cho chương trình tiệc lễ vu quy. Chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu gia đình và cho đệ văn toàn trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lời đầu tiên cho phép tôi người dẫn chương trình xin được thay mặt cho gia đình, thay mặt cho ekip đến từ nhà hàng tiệc cưới Đường Tàu và đặc biệt là đón lời cho đôi tân hôn, trân trọng kính gửi đến toàn thể quý vị, các anh chị và các bạn đang có mặt trong hôm trường ngày hôm nay. Lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Vâng, thưa quý vị, tình yêu đó là một câu chuyện rất dài với vô vàn những diễn biến về cảm xúc và hàng ngàn những sắc thái khác nhau. Tuy nhiên, chung quy lại nó vẫn có một điểm chung duy nhất, đó chính là khi đã bước vào tình yêu, khi đôi trái tim đã cùng hòa trong một nhịp đập, thì các đôi ngư lại mong muốn được gắn kết với một mái ấm của gia đình, nguyện sẽ mãi mãi như chim liền cánh, như cây liền tình. Vâng, và ngày hôm nay, tình yêu của đôi bạn trẻ Gia Linh và Phong Tỏ, họ cũng không nằm ngoài quy luật đó. Và chính sự rung động đầu đời của trái tim đã giúp cho họ xích lại gần với nhau hơn và có một khoảng thời gian khá dài để tìm hiểu và yêu nhau. Vâng, và vượt qua tất cả những khó khăn thử thách trong cuộc sống và trong quá trình tìm hiểu và yêu nhau, cho đến giờ phút này, đôi bạn trẻ chúng ta họ cũng đã nhận thấy được rằng giữa một biển người bao la trên thế giới này thì họ cũng chỉ có thể nhìn thấy nhịp đập trái tim của đối phương mà thôi. Vâng, và kính quý vị, chính vì vậy mà chú rể của chúng ta họ đã cùng với đôi ngư quyết định về xin phép bố mẹ hai bên để cùng có thể xin phép bố mẹ cho cô dâu gia đình của chúng ta có thể được về làm dâu. Vâng, và kính quý vị, sau khi được sự đồng ý và thống nhất từ phía hai bên gia đình cũng như chính quyền địa phương trong đường ngày lành tháng tốt, đôi bạn trẻ chúng ta họ đã quyết định tổ chức chương trình tiệc lễ vu quy để có thể ra mắt quan viên ngày họ cũng như toàn thể quý vị khách quý nàng dâu Hiền và chàng rể Thảo mà quý vị đã chờ đợi phải lâu nay. Vâng, và kính thưa quý vị, giờ này đây xin mời quý vị chúng ta hãy cùng dành những phút lắng động, dành những tràng pháo tay thật lớn thật rộn rã để cùng chào đón trên sân khấu hai nhân vật chính của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời cô dâu Gia Linh và chú rể Phong Tỏ. Thank you.
Vâng, thưa quý vị, một gia đình rất hạnh phúc đang hiện diện trên sân khấu lúc này. Đó cũng chính là những nhân vật đang chờ đợi nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và từ nơi đây chúng tôi xin được mở tết thay mặt ban tổ chức, xin được giới thiệu đến với toàn thể quý vị hiện đang đứng cạnh quân nhau xinh đẹp của chúng ta. Đó chính là ông Lưu Văn Tấn và bà Lê Thị Hoàng Thư. Hiện đang sinh sống tại Phạm Văn Đồng, khối phố 3, thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, là bố mẹ của cô dâu Lưu Gia Linh trưởng nữ. Và đây là ông Võ Văn Triều và bà Phạm Thị Xuân Hương, là Việt Kiều người Mỹ, hiện đang sinh sống tại bang Texas, là bố mẹ của chú rể Võ Văn Toản trưởng nam. Vâng, và giờ đây đây xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình cùng với cặp quê hương, chúng ta hãy cùng dành một tiếng cúi đầu để gửi lời chào đến tổng thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Và xin được cảm ơn rất nhiều. Kính thưa quý vị, người ta thường nói xa xôi thì phải có đến có đòn, mà chuyện vợ gả chồng cho con thì cũng phải có đôi câu dặn dò đúng không ạ? Và đặc biệt hơn nữa trong buổi trưa ngày hôm nay, quý vị quan khách cũng đã sắp xếp thời gian và người của mình cùng về đây chung vui và chúc mừng cho thiệt lễ cô quy, chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu Gia Linh và chú rể Văn Toản. Đó chính là món quà ý nghĩa nhất mà quý vị đã gián tiếp dành tặng đến cho quê hương. Và giờ này đây xin được trân trọng kính mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với một vị đại diện của họ nhà gái để lắng nghe đôi lời phát biểu cảm ơn cũng như những lời dặn dò đến cô con gái yêu quý của mình trước khi về làm dâu. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa tất cả quý vị khách quý, lời đầu tiên tôi xin gửi lời chào trân trọng đến tất cả quý vị, và tôi cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị đã về đây dự buổi tiệc trong buổi trưa hôm nay. Và cuối cùng tôi xin kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành công hơn nữa trong cuộc sống. Xin chào. Tôi xin được trân trọng cảm ơn những lời phát biểu đến từ vị đại diện của nhà gái, đó chính là bố của cô dâu. Kính thưa quý vị, cảm ơn chân thành dưỡng dục của hai bên cha mẹ thì những người con như chúng ta chắc chắn không thể nào quên, và chúng ta có cả đời để có thể báo hiếu đến bố mẹ hai bên. Tuy nhiên trong ngày trọng đại như thế này cũng chính là cơ hội để cho cặp đôi hơn chúng ta bày tỏ lòng hiếu kính đối với những bậc chân thành. Và lúc này tôi xin được kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng dâng những ly rượu hiếm này để mời bố mẹ hai bên. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời chú rể sẽ mời rượu bố mẹ cô dâu, và cô dâu chúng ta sẽ làm ngược lại, đã làm mời rượu bố mẹ của chú rể. Và xin được cảm ơn cả đây rất nhiều. Vâng, và giờ này đây thì hai bên gia đình của chúng ta đã chính thức kết tình trong chu gia, và thì cũng xin được kính mời bố mẹ hai bên chúng ta hãy cùng tiến với chúc một bước nhạc và cùng nâng những ly rượu đầy đây để chứng kiến với tất cả quý vị rằng tình thông chu gia của chúng ta từ đây sẽ mãi mãi kêu rên và bền chặt. Vâng, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều, và quý vị ơi có thể dành một tràng pháo tay thật lớn cho đại gia đình đặc phúc của chúng tôi trên ngày được không ạ? Rất tuyệt vời, xin được cảm ơn rất nhiều. Và giờ này đây xin được kính mời bố mẹ hai bên chúng ta hãy cùng quay trở lại bàn chương trình, cùng đón tiếp quý vị khách quý và theo dõi chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, quay trở lại sân khấu cùng với cặp đôi hương. Lúc này tôi cũng có gặp gỡ với chú rể đến chào chúng ta. Tuy nhiên chú rể cũng có tâm sự với MC rằng là ngày hôm nay đứng giữa rất đông người như thế này thì chú rể rất là muốn nói những lời cảm ơn chân thành đến với tất cả quý vị, nhưng mà hơi run, cho nên là ngày hôm nay MC cũng xin được bản phép thay lời cho cặp đôi hương. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn những tình cảm, những sự cô ái mà tất cả quý vị đã dành tặng đến cho đôi bạn trẻ chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, và liên tục chương trình xin được kính mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng thực hiện nghi thức tiếp theo trong chương trình tiệc lễ vô quy, đó chính là cùng thắp lên những ngọn nến lung linh của tình yêu. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng nắm tay nhau để tới thắp bật lửa. Vâng, và như vậy là những ngọn nến minh
trời đồng kinh nghiệm phu thê, tình cho đồng thấm chi về hướng nhau. Cùng chúc bước đến mai sau, thủy chung, chung thủy, sắc màu tình yêu. Xin được chúc cho tình yêu hôm nay. Và xin mời cô dâu và chú rể, chúng ta hãy cùng thủ tục sân khấu thực hiện nghi thức cúng dường do Bôi và Đan Ly với tổ tiên quý vị khách quý. Để chúng ta và tất cả những tình yêu thương và sự yêu quý của mình, xin mời quý vị hãy cùng Đan Ly để cùng chúc mừng hạnh phúc cho đời lần đầu. Xin được kính mời giọng hát của chị Mỹ Phương ạ.
ca anh đến từ một giọng ca rất ngọt ngào của chị Vin. Và thưa quý vị, và để nối tiếp cái chương trình giao lưu ca nhạc và hát chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu Gia Linh và chúc lễ trong toàn trong buổi trưa ngày hôm nay. Ngay lúc này xin mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với giọng ca của một người bạn của cô dâu. Đó chính là giọng hát đến từ Nam Trung. Hoàng Thị Thơ bài hát được mang tên Duyên Quê.
Thank you.
sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời. Phải không em ơi, anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi, chúng ta khắc tên mình với nhau. Để rồi mai về sau, sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoang hôn thơ mộng vàng, nơi rừng thông xuyên địa đàng. Nụ hôn anh sẽ ở lại, thời gian như muốn ngừng trôi lâu dài. Nơi biển xanh trong vời vợi, giữa mây trời tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi. Rất hoang sơ, rất mơ hồ và thật. Đêm nay sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái. Ta sẽ chung sống suốt đời. Phải không em ơi, anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi, chúng ta khắc tên mình với nhau. Để rồi mai về sau, sáng lấp lánh dù cho thế nào. Và thân nên